Mài lưỡi cắt nhôm, mài máy CNC 4 cạnh. Chiếc máy này sẽ mài 3 cạnh cho anh em. Mài hoàn toàn tự động bằng máy CNC, đảm bảo lưỡi sau khi mài sẽ sắc bén, cắt ngọt, tránh tình trạng ba vía. Lưỡi sau một thời gian em sử dụng xảy ra tình trạng cắt không ngọt hoặc bị ba vía, có thể liên hệ em để được em hỗ trợ. Đây là số răng 120 răng, đang mài tới răng 109 nha anh em. Còn chiếc máy ở đây sẽ mài một cạnh. Đá mài sẽ đẩy ra 2 lần, đảm bảo lưỡi sắc bén. Anh em có nhu cầu liên hệ em để được em hỗ trợ nha.